Kinh hãi trước những hủ tục quái dị và đáng sợ nhất khiến phụ nữ chỉ nghe đến đã rợn người. Hi, rất vui được chào đón các bạn đến với kênh Kỳ Lạ Chuyện. Và đúng như tên gọi, đây là một kênh độc nhất vô nhị số 1 Việt Nam. Và chúng tôi sẽ phát sóng định kỳ vào khung giờ 19 giờ mỗi ngày trên kênh Kỳ Lạ Chuyện. Nào, ngay sau đây chúng ta hãy cùng khám phá nội dung của đoạn video ngày hôm nay nhé. Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, hầu hết chúng ta đều thấy rằng đã qua cái thời người phụ nữ phải gánh chịu những bi kịch tàn nhẫn của xã hội. Nhưng thực ra hàng ngày, hàng giờ trôi qua, vẫn còn rất nhiều phụ nữ trên thế giới phải đối mặt với những hủ tục tồi tệ và bạo hành kinh hoàng. Thậm chí họ còn bị chết thảm trong sự oan ức, danh dự bị bôi nhọ. Quay trở lại với Kỳ Lạ Chuyện ngày hôm nay, chúng mình sẽ giới thiệu đến các bạn những hủ tục kỳ lạ và đáng sợ nhất khiến phụ nữ chỉ nghe đến đã rợn người. Vấn đề thứ nhất, bị bắt ép làm nô lệ tình dục. Tập tục thú tính này bắt đầu hình thành và trở thành những chuyện hết sức bình thường tại các quốc gia như Ghana, Togo và Benin. Đều là những nơi rất nặng nề truyền thống tín ngưỡng thờ tự đền thần. Chính lối sống tôn sùng quá mức này đã giết chết không biết bao nhiêu cuộc đời của những thiếu nữ đáng thương mà chúng ta nghe xong chỉ biết ngậm ngùi xót xa. Tại Ghana và Togo, tập tục nô lệ tình dục thường xuyên diễn ra trong cộng đồng bộ lạc Iwi, sinh sống tại vùng Volta và bộ lạc Fon tại quốc gia Benin. Nạn nhân là người con gái thứ 3 hay thứ 4 trong gia đình, bị bắt sinh sống trong các ngôi đền để thỏa mãn thú tính quái dị cho thầy cúng, người lớn tuổi và những chủ nhân của các ngôi đền linh thiêng này. Những cô gái ở đây mỗi ngày đều chịu cảnh sống không bằng chết, bị làm nhục bởi những người trong ngôi đền mà không thể làm gì khác ngoài một mình gặm nhấm nỗi đau thể xác và tinh thần. Tàn nhẫn hơn là bị chính các thành viên nam trong gia đình cưỡng bức. Những cô gái bị bắt ép làm nô lệ tình dục được cả bộ tộc xưng tụng như là thần nữ của ngôi đền. Nhưng tôi tin trên đời này, chẳng có ai lại muốn cái danh thần nữ quái gở và gây giận đó. Những thiếu nữ bị cưỡng dâm trắng trợn như một loại lao động tình dục không công. Vậy khác nào một món đồ chơi không hơn không kém bị người đời chà đạp. Thật không thể tưởng tượng nổi sự đau đớn và nhục nhã họ phải chịu. Thậm chí bị đánh đập nặng nề nếu không thỏa mãn dục vọng cho những tên đàn ông. Cuối cùng, họ cũng chỉ nhận được những khoản hồi môn bạc bẽo sau khi cha mẹ qua đời. Điều đáng nói là tập tục tàn khốc này diễn ra rất tự nhiên tại vùng Volta ở Ghana. Thậm chí vào năm 1998, đã có 3 vụ bị nhà chức trách phạt tù, nhưng đến nay, hành vi dã man và gây giận này vẫn đâu lại vào đấy. Vấn đề thứ hai, bị cắt xẻo cơ quan sinh dục. Người ta nói phụ nữ giống như một bông hoa, mà hoa vẫn thường được người ta nâng niu, trân trọng. Nhưng thường thay cũng một kiếp người, không phải ai sinh ra là phụ nữ đều được chiều chuộng yêu thương. Phụ nữ tại một số quốc gia châu Á và châu Phi vẫn đang phải gánh chịu những hành vi man dợ từ xã hội. Đau đớn hơn là chính những bậc cha mẹ cũng đồng ý để đứa con đáng thương của mình bị chịu cảnh dày vò như vậy. Cắt xẻo cơ quan sinh dục nữ là một hủ tục cắt xẻo một phần hoặc toàn bộ cơ quan sinh dục ngoài của nữ giới, gây nên tổn thương nghiêm trọng các bộ phận sinh dục của nữ. Tuy rằng nó chỉ diễn ra trong một bộ phận xã hội nhỏ ở vài quốc gia thôi, nhưng bạn biết đấy, không ai đáng phải chịu đựng nỗi đau thấu trời xanh này cả. Cuộc đời vốn đã phù du, sao lại còn bị những bất công và hủ tục đáng sợ đến mức này vùi dập? Có thể bạn không ngờ được đó chính là tập tục cắt xẻo cơ quan sinh dục nữ diễn ra khắp nơi trên thế giới. Tuy nhiên, nặng nề nhất là tại châu Á và châu Phi. May mắn thay, cách đây vài thập kỷ, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã có những nỗ lực không ngừng nghỉ trong việc chấm dứt hủ tục man dợ này. Tổ chức Liên Hiệp Quốc đã chọn ngày 6 tháng 2 hàng năm như là ngày quốc tế chống tình trạng phụ nữ bị cắt xẻo cơ quan sinh dục. Vấn đề thứ ba, bị tấn công bằng axit. Chắc hẳn nhiều bạn đã hình dung ra hành vi tàn ác này gây đau đớn cho người phụ nữ như thế nào rồi đúng không? Nhưng điều đáng nói hơn cả chính là lý do khiến cô gái bị tấn công bằng axit cực kỳ vô lý. Chỉ vì một cô gái lên tiếng chối bỏ tình yêu của một chàng trai, họ có thể bị tắm mưa ngay sau đó. Hoặc một cô gái từ chối hôn lễ đã được định sẵn cũng có thể trở thành nạn nhân. Nhưng điều tôi và có lẽ tất cả các bạn đang xem không thể ngờ tới là ngày càng nhiều trẻ em, phụ nữ lớn tuổi và đôi khi cả nam giới cũng bị tấn công. Có thể thấy hành động vô nhân tính này dường như không chừa một ai. Chỉ vì những câu chuyện hết sức bình thường như tranh cãi gia đình, đòi chia đất đai, chia tài sản thừa kế hay bị ấm ức cũng đều là nguyên do cho tội ác hoành hành. Khi axit tiếp xúc với da người, hậu quả do nó gây ra làm hết thảy mọi người rùng mình. Thành phần nitric, hydrochloric hay sulfuric acid là những loại hóa học gây hậu quả thảm khốc trên thịt người. Nó khiến cho da người bị tan chảy, lòi xương,
Nặng hơn, nó làm tan chảy cả xương. Khi axit rơi vào mắt, nó lập tức phá hủy tất cả các cơ quan bên trong mắt một cách đau đớn. Nhiều loại axit khiến nạn nhân bị tàn phế cả đôi mắt. Và đương nhiên, không một ai có tinh thần thép để vững vàng trước những tổn thương về tinh thần, tâm lý nghiêm trọng. Hầu như không dám đối diện với người lạ, thậm chí là với chính mình. Mọi thứ bị đảo lộn khi họ bị tấn công bằng axit. Học hành, công việc dở dang, đau đớn hơn là bị chính người thân ruồng bỏ, bị xã hội bàn tán chỉ trỏ. Không ít người đã tìm đến cái chết để giải thoát cho cuộc đời đau thương của mình. Vấn đề thứ tư, thiêu sống cô dâu. Nhắc đến đám cưới, nhiều người sẽ mường tượng ra một không gian hạnh phúc và ấm cúng. Cô dâu chú rể ngọt ngào sánh đôi trên lễ đường. Nhưng thứ tình yêu mộng đẹp đắm say, hai người vui vẻ tháng ngày yêu đương chắc chắn không dành cho những cô dâu ở các quốc gia Bangladesh, Ấn Độ, Pakistan và các quốc gia khác nằm trên tiểu lục địa Ấn Độ. Vì tại đây, cô dâu sẽ bị chính tay người chồng hoặc gia đình chồng thiêu sống, một hủ tục tàn ác không thể kể ra thành lời. Thậm chí ngay cả chính gia đình cô dâu cũng tham gia vào hành vi man dợ và tàn độc này, chỉ vì không muốn trao lại của hồi môn về cho gia đình nhà trai. Nghe đến đây, chắc hẳn nhiều người đã thấy rùng mình, tự hỏi sao cùng là con người, họ có thể mất nhân tính và tàn độc với nhau như thế. Ngày khoác trên mình bộ y phục đẹp cũng là ngày họ bị té đẫm các loại dầu lửa, xăng, các vật liệu dễ cháy khác. Bất lực nhìn cuộc đời chấm dứt dưới ngọn lửa vô tình đáng sợ kia. Họ gào khóc thật thảm thiết khi cả thân người biến thành một bó đuốc sống. Đích thân cơ quan y tế của Ấn Độ cũng phải thừa nhận rằng có từ 600 đến 750 vụ thiêu sống các cô vợ trẻ mỗi năm. Một con số khổng lồ khiến người nghe không khỏi dựng tóc gáy. Vào năm 1995, tạp chí Time của Mỹ đã báo cáo rằng những cái chết do liên quan đến của hồi môn ở Ấn Độ gia tăng từ 400 vụ trên một năm vào đầu thập niên năm 1980 và vào giữa thập niên năm 1990. Con số này đã lên đến 5.800 vụ. Dù hiện nay, các cơ quan chính quyền tại những quốc gia này đã có những động thái mạnh mẽ nhằm ngăn chặn hủ tục quái gở này, nhưng không có nghĩa là những hành vi tàn ác ấy đã hoàn toàn chấm dứt. Nỗi đau đớn và bất công mà các cô dâu trẻ đã phải gánh chịu mãi mãi không thể bù đắp. Xót xa nhất là khi chính tay người thân trong gia đình thiêu sống mình, thì liệu còn ai đứng ra để giải thoát cho họ khỏi những hủ tục vô nhân tính này đây? Trên đây là những hủ tục đáng sợ và tàn khốc nhất mà người phụ nữ phải gánh chịu suốt nhiều năm qua. Hy vọng video này đã đem lại cho các bạn những kiến thức mới mẻ. Đừng quên like, share và nhấn subscribe cho kênh Kỳ Lạ Chuyện nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.